Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Món chả giò truyền thống của Việt Nam dùng bánh tráng gạo để chiên, vì vậy nó giòn rụm luôn. Trong khi bây giờ mình ở nước ngoài đó, mình tìm bánh tráng gạo rất là khó. Vì vậy nếu mà dùng bánh tráng làm gỏi cuốn mình chiên thì thường hay bị cứng. Thì Diễm làm theo công thức của chị Liên Trần chia sẻ, Diễm thấy rất là giòn và ngon. Diễm cảm ơn chị nhiều lắm. Cách làm thì đơn giản và chả giò giòn nè, bên trong nhưng không hề bị khô. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chả giò tôm thịt với Diễm nha. Đầu tiên mình đi ngâm những nguyên liệu khô trước. Diễm có 10g nấm mèo. Mình cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh, vào mình ngâm khoảng 30 phút nha. Tiếp theo Diễm có bún tàu. Cái này một lọn Diễm cân được là 40g. Cái hiệu này Diễm dùng nha. Bún tàu thì mình không có nên ngâm cho nó mềm, vì vậy Diễm dùng nước lạnh đó, Diễm ngâm và cũng bằng thời gian với lại nấm mèo luôn, khoảng 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị rau cải. Nhưng chả giò dễ tìm những nguyên liệu nhất thì Diễm thấy có cà rốt nè, và để tạo cái độ bùi đó thì Diễm có thêm khoai tây, còn nếu mà mình có khoai môn cao thì nó lại càng ngon hơn. Diễm không có cho hành tỏi, nhưng mà Diễm thấy mình xài cái cây baro này thì làm cho cái nhân nó vừa mềm và cũng rất là thơm. Cà rốt mình gọt vỏ rửa sạch, sau đó mình bào sợi. Nếu mà mình làm số lượng nhiều thì mình cho vào máy đó, mình bào nó nhanh hơn. Diễm thì bào tay, khỏi mất công rửa máy tại không có nhiều. Mình cần ở đây là 300g cà rốt, nếu không có cân thì mình làm khoảng 3 củ cà rốt ha. Rồi mình cho thêm 3g muối vào, rồi bây giờ mình trộn lên để cho cà rốt nó mềm và nó ra nước á. Mình làm cái nhân nó khô ráo tí xíu thì chả giò nó sẽ giòn hơn. Mình để ở đây khoảng 15 phút nha. Khoai tây thì mình cũng gọt vỏ, sau đó mình cũng bào sợi luôn. Mình cần ở đây là 200g thì nó khoảng 4 củ khoai tây. Baro thì mình lấy cái phần trắng và Diễm cân là 100g. Mình cắt đôi, sau đó mình cắt nhuyễn là được. Cà rốt thỉnh thoảng mình tới mình đảo đều ha, khi mà mình thấy nó đã mềm và nó ra nước rất là nhanh. Mình đeo bao tay vào và mình vắt cho ráo nước. Khoai tây thì mình không cần, nhưng mà cà rốt thì mình nên vắt nước nha. Nấm mèo sau khi mà mình ngâm nở rồi đó thì mình mình rửa lại 2-3 lần nước cho nó sạch. Sau đó mình bỏ cái cuống cứng đi, rồi mình cắt nhỏ ha. Đầu tiên thì mình cắt sợi ra như vậy. Sau đó mình cắt nhỏ thêm một lần nữa. Bún tàu thì Diễm ngâm nó vừa nở như vậy, rồi mình cũng cắt nhỏ luôn nha. Mình cắt nhỏ như vậy để tí xíu nữa mình chia nhân cho nó dễ. Bún tàu lưu ý là lúc mình vớt ra thì mình để cho ráo nước rồi mình mới cắt nhỏ nha. Mình cho hết những cái nguyên liệu này vào trong một cái thau, rồi bây giờ mình trộn cho nó đều với nhau. Mình nên trộn đều trước rồi mình mới cho tôm và thịt vào. Tôm thì Diễm có 100g, đã lột vỏ và lấy đường chỉ đen. Nếu mà mình không có cân thì nó 5 con tôm, cái size là 16-20 nha. Tôm mình lau cho nó khô ráo, rồi bây giờ mình đập ra cho nó dập. Mình dùng cái cán dao nè. Sau đó mình sẽ băm tôm nha. Mình băm chứ mình đừng có quết, tại mình quết sẽ làm nó dai, khi mình chiên thì cái nhân nó bị phồng lên. Thịt thì Diễm dùng thịt heo 400g, nên có tí xíu mỡ thì cái nhân nó mới không có bị khô. Mình cho thịt heo và tôm chung với lại rau cải luôn. Mình nêm vào 5g muối, 10g đường, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 4g bột nêm gà. Rồi mình cho tiêu ha, tùy mình thích cay nhiều hay ít, Diễm cho khoảng 2g. Và để cho cái nhân thơm hơn Diễm cho thêm 30g hành phi. Mình tự phi hoặc là mình mua hành phi sẵn cũng được. Rồi bây giờ mình trộn cho nhân thiệt là đều luôn nha. Đầu tiên mình bóp cho tôm và thịt nó đều với nhau, rồi sau đó mình trộn cái phần rau lên. Quan trọng là nó thiệt là đều thì cái nhân nó đều, nó ngon. Vậy là mình đã làm xong nhân rồi, để sang một bên. Bây giờ mình đi làm cái nước chấm. Diễm cho vào đây 4 muỗng canh đường là 60g. Tiếp theo là 200ml nước sôi ha. Về nước mắm thì tùy loại cái nước mắm nó sẽ mặn, nó lạ khác nhau. Vì vậy Diễm cho đầu tiên là 2,
với lại 2/3 muỗng canh trước. Nếu mà lạc thì Diễm nêm thêm tí xíu nữa. Tổng cộng là khoảng 3 muỗng canh nước mắm nha. Nước mắm này nó sẽ có cái vị ngọt nhiều hơn là vị mặn. Tí xíu mình sẽ cho chanh vào sau. Bánh tráng thì Diễm dùng cái bánh tráng gỏi cuốn này. Hiệu này thì bên đây bán rất là dễ tìm. Và bánh tráng này cái kích thước của nó là 22 cm. Tại vì tí xíu nữa Diễm chia nhân đó, mình làm cho nó chính xác ha. Và như mình thấy ở đây, cái thành phần của nó có cái bột năng nè, nước và bột gạo. Vì vậy cái bánh tráng nó sẽ dai để mình ăn gỏi cuốn, nó dễ cuốn đó. Trong khi cái bánh tráng này Diễm mua nó chuyên dùng cho làm chả giò nè, thì Diễm coi cái thành phần của nó là chỉ có bột gạo thôi. Nhưng mà tí xíu nữa Diễm sẽ chiên hai loại cho mình thấy để mình so sánh cái độ giòn. Để phết bánh tráng thì Diễm dùng 200 ml nước cốt dừa. Nếu mà mình ở chỗ lạnh cái nước cốt dừa nó đông lại thì mình cho lên bếp mình hâm cho nó ấm, cho nó tan ra nha. Diễm dùng cái hiệu này. Và để chả giò nó có cái màu vàng đẹp hơn đó, mình cho thêm 1/4 muỗng cà phê nước màu kho cá. Hoặc là như chị Liên Trần chia sẻ, mình có thể cho tí xíu nước tương cũng được. Cái hiệu Diễm dùng là hiệu này. Đó, mình khuấy ra cho đều thì mình thấy sẽ được cái nước cốt dừa nó có cái màu nâu nhạt như vậy. Bây giờ mình làm thêm cái hỗn hợp bột để mình dán chả giò. Diễm có 10 g tinh bột bắp nè. Tiếp theo là 10 g bột gạo, 10 g bột mì và 1/5 muỗng cà phê bột nổi. Nếu mà mình có bột chiên giòn sẵn ở nhà đó thì mình lấy bột chiên giòn mình xài. Mình không có cần phải pha như vậy ha. Rồi Diễm cho thêm vào khoảng 40 g nước nè. Mình khuấy ra để tạo thành một cái hỗn hợp sệt là được. Đó là như vậy. Nhưng để mình chia cho nó dễ dàng thì Diễm lấy một cái túi này. Cái dung tích của nó là 6 lít nha. Rồi mình cho nhân vào trong. Cái túi này thì Diễm hay làm chả đồ Diễm xài đó, cái hiệu Unique. Sau khi cho nhân vào trong túi rồi thì mình dàn nhân ra cho nó đều ha. Làm kiểu này thì rất là nhanh và gọn, cũng sạch sẽ nữa. Mình dàn làm sao cho nhân nó có độ dày khoảng 2 cho tới 3 cm là được. Rồi Diễm mới lấy cái kéo đó, Diễm cắt cái này ra. Cắt ngay giữa, xong mình cắt bên dưới cái đế của cái túi nữa. Đó, để mình mở ra được như vậy. Rồi mình chia nhân ra làm 24 phần bằng nhau. Đầu tiên thì Diễm sẽ chia đôi nè. Rồi Diễm chia làm đôi nữa. Là mình được 4 phần ha. Rồi mỗi phần thì mình sẽ chia ra làm 3. Rồi mình cắt đôi ngay giữa như vậy. Thì mình sẽ được 24 phần nhân. Rất là đều đặn luôn. Và lúc mà mình cuốn nhanh lắm. Nếu mà chưa làm thì mình đậy lại, sạch sẽ hơn. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị phần bánh tráng để mình cuốn chả giò. Mình lấy ra 24 cái bánh tráng. Và bánh tráng nó sẽ có hai mặt. Một cái mặt nhám và một cái mặt láng. Thì mình sẽ phết cái nước cốt dừa lên cái mặt nhám trước. Mình dùng cây cọ nè, mình phết cho thiệt là đều và mình thấy nó ướt đều hết là được. Sau đó mình sẽ lật lên và mình phết cái mặt láng ha. Như vậy thì cái mặt nhám đó mình sẽ để cho nó nằm ở bên dưới. Sau khi phết đều xong thì mình cứ tiếp tục, mình lấy cái bánh tráng thứ hai mình làm cho tới hết luôn nha. Và cái mặt nhám mình úp ở dưới. Sau khi phết xong 24 cái bánh tráng thì mình sẽ lật nó lên. Như vậy. Rồi mình lấy cái bánh tráng đầu tiên đó, mình đi cuốn. Lúc này thì nó đã mềm và mình gỡ ra dễ dàng lắm. Đó, mình dỡ lên như vậy. Thì mình để xuống thì cái mặt láng nó sẽ nằm ở bên ngoài. Mình cuốn chả giò nó bóng nó đẹp. Nhưng thì mình cứ lấy ra như vậy nè, rất là dễ và nhanh. Lại đều nữa. Rồi mình xếp hai bên hông của cái cuốn chả giò lại ha. Sau đó mình lấy cái hỗn hợp bột hồi nãy mình pha đó, mình phết lên. Như vậy thì giúp cho cái mí nó không có bị bung ra. Và như chị Liên Trần chia sẻ thì chị có nói là làm cho cái cuốn chả giò nó không có bị nứt nữa. Mình cuốn vừa chặt tay nha, đừng có cuốn lỏng quá. Vậy là mình đã cuốn xong, làm rất là nhanh và gọn luôn.
Sau khi cuốn xong rồi thì mình mang chiên á, mình phết một cái lớp dầu thiệt là mỏng thôi nha, không cần phải dùng dầu nhiều. Nếu mà mình có cái bình xịt dầu á, mình xài càng ngon hơn. Diễm nướng bằng cái nồi chiên không dầu ha, mình dùng lò nướng cũng được. Nếu mà lò nướng thì nhiệt độ mình sẽ bật có quạt và hơn 20 độ C so với cái nồi chiên không dầu. Đầu tiên á, thì Diễm để 200 độ nè, và Diễm chỉnh cái thời gian là 12 phút với cái kích thước của cái cuốn chả giò này nha. Nếu mà nhỏ hơn thì cái thời gian nó sẽ ngắn hơn. Chả giò này mình cũng có thể chiên bằng dầu nha, không cần phải nhiều dầu đâu, vừa ngập cuốn chả giò là được. Và cái lò của Diễm á, cái nhiệt độ nó tới 220 độ C luôn. Vì vậy á, nếu mà cái lò của mình cũng có 220 độ C á, thì Diễm thấy mình nên nướng cái nhiệt độ này, nó lại giòn hơn nữa. Sau 12 phút á, mình mở ra để mình trở chả giò. Nếu mà cái lò mình nó không có cái nhiệt đều á, cái lò của Diễm thì Diễm thấy nhiệt nó đều lắm, không cần trở cũng được luôn. Và mình tiếp tục mình nướng thêm ở cái nhiệt độ là 200 độ C này trong khoảng thời gian từ 7 cho tới 9 phút nữa. Đó, để Diễm lấy ra cho mình xem, rất là giòn luôn. Và mình đừng có nướng lâu quá ha, mình thấy giòn rụm là mình lấy ra. Tại vì nếu mà mình nướng lâu quá đó, cái nhân ở trong bị khô, Diễm thấy không có ngon. Cái nhân mà mình ăn nó phải còn cái độ ẩm á, nó juicy á, thì như vậy ăn nó không có bị ngán. Đó, rất là ngon luôn. Giòn rụm và nhân ở trong vừa mềm vừa ẩm. Đây là bánh tráng ba cây tre ha, là bánh tráng gỏi cuốn đó. Còn đây là chả giò bằng bánh tráng chuyên để làm chả giò. Thì khi mà Diễm làm á, Diễm ăn Diễm thấy nó không có chênh lệch gì so với mình làm cái bánh tráng gỏi cuốn. Mặc dù cái bánh tráng này thì nó có ghi cái thành phần chỉ hoàn toàn là bột gạo thôi đó. Vì vậy mình cứ lấy cái bánh tráng gỏi cuốn mình làm không sao hết, rất là ngon. Khi ăn á, thì mình sẽ cho thêm 1 muỗng canh nước cốt chanh vào trong cái phần nước mắm. Mình nếm lại ha, cái nước mắm này nó có cái vị chua ngọt mới ngon, mà cũng đừng có chua quá nha. Rồi mình lấy thêm 1 tép tỏi đó, mình băm nhuyễn mình cho vào. Rồi mình cho ớt băm nè. Để cho tỏi ớt nó nổi lên trên á, thì mình đợi nước mắm nguội, mình cho nước chanh rồi mình mới cho tỏi ớt nha. Rau thơm ăn kèm á, thì Diễm có xà lách nè, tùy mình có cái loại rau thơm nào ha. Diễm có húng lủi nè, rồi có rau diếp cá, rồi có tía tô. Ăn chả giò thì nên có rau nè, mình cuốn lại, sau đó mình chấm với nước mắm chua ngọt, rất là ngon luôn. Chả giò này á, mình có thể làm sẵn, mình chiên cho vừa chín thôi và mình cất vào trong tủ đông đá. Khi ăn á, thì mình chiên lại giòn rụm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được chả giò thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.